Xin chào cả nhà đã quay trở lại với kênh Kiều Thơ Vlog. Trước đó cả nhà là Thơ có quay nguyên một cái series về 3 cái quán buffet hải sản rất là nổi tiếng ở Sài Gòn. Đó là Cửu Văn Long nè, Poseidon nè và Dimaris. Thì cái tập gần nhất là Thơ quay Dimaris á, có vài vị khán giả ở dưới bình luận yêu cầu Thơ là còn một cái quán buffet nữa cũng là buffet hải sản, và giá thì tầm giá rẻ hơn nhưng mà cũng rất là nhiều hải sản luôn nha. Đó là buffet Enrona. Thì sau khi mà Thơ đọc cái bình luận đó rồi thì Thơ mới tìm hiểu thử Enrona, chứ trước đó thì Thơ không có biết nha. Và Thơ cũng thấy là wow, ở đây thì tầm giá chỉ khoảng có 400 mấy à cả nhà, mà có tôm, cua, ghẹ đầy đủ. Và Thơ thấy ở trên quảng cáo thì có cả tôm hùm với lại tôm mũ ni nữa, không biết là có thiệt hay không nữa. Cho nên bây giờ Thơ đã chuẩn bị sẵn sàng để mà ngày hôm nay Thơ tới cái buffet đó rồi. Tuy là hơi xa nha cả nhà, tới 15 cây cách từ cái nhà Thơ lận. Và cách 15 cây thì mình phải đi tới 50 phút mới tới lận. Cả nhà thấy Thơ chịu khó không? Bởi vậy cô chú anh chị và các bạn có biết những cái nơi nào hay và thú vị hấp dẫn thì cứ gợi ý cho Thơ ở phía dưới bình luận để Thơ có thể đi trải nghiệm thử và cũng có thể quay cho cả nhà mình cùng xem nha. Đây là lý do tại sao mà 15 cây mà phải chạy 50 phút mới tới. Ở Sài Gòn thì chạy cà nhích vậy đó cả nhà. Giờ này thì cũng là giờ chiều cho nên là rất là đông. Đây, Gigamon. Thơ đã tới Gigamon này cả nhà ơi. Cái buffet này thì nó nằm ở trong Gigamon ở đường Phạm Văn Đồng. Thì ở đây là số 242 Phạm Văn Đồng thì phải. Đây cô chú anh chị có thấy cái này quen không? Đôi giày của Thơ lần trước nó bị xúc cái đế á. Vậy sao? Đừng ai nói gì nha, không ai thấy gì nha. Không ai thấy gì nha. Mà Thơ thấy mình ít mang quá, nó còn mới quá nên Thơ mai nó lại. Đó, mang đi mai lại nè. Vẫn còn xài được, vẫn còn xài tốt. Mai như vậy là khỏi xúc nữa nha. Rồi, tự tin hơn. Và bây giờ thì mình đi vô thôi. Mình tới Gigamon xong rồi mình vô mình đi thang máy lên lầu 3 là Thơ thấy ở phía trước rồi. Hình như là chỗ này thì phải. Enrona buffet. Cũng không rộng lắm đâu, cũng vừa vừa. Giá vé nè cả nhà. Cho bạn cho mình luôn, bạn mình. Khi mà vào đây rồi cả nhà thì Thơ thấy là chung quy cái không gian này nó cũng khá là nhỏ, nhỏ cỡ 1/4 cái chi nhánh của Văn Long mà Thơ đi à. Bởi vậy đó là Thơ nghĩ đó là một phần khiến cho cái giá ở đây nó rẻ hơn. Thì cơ bản thấy cũng được. Và bây giờ thì mình sẽ đi ra ngoài xung quanh để mình coi món ở đây nha. Để mình qua hướng bên đây trước coi bên đây có gì. Wow, ghẹ cháy tỏi. Wow, tôm tích nè. Tôm tích này chắc cũng cháy tỏi quá, nghe rất là thơm mùi tỏi. Hải sản nhiều thiệt ha cả nhà ha. Đây là tôm hùm đất. Riêng ở bên đây có tôm hùm đất này chứ hơi đi mấy chỗ kia thì không có. Súp. Bên đây cơm chiên Dương Châu. Mì Ý. Ủa còn này là gì ta? Dim sum cả nhà ơi. Hay là bánh, chắc là dim sum á. Wow, nhìn hấp dẫn quá vậy.
Nhìn dễ thương ghê á, lấy thử ăn. Đó. Wow, cái gì đen thui vậy? Đen thui luôn cả nhà ơi. Thử cho biết. Đây là gì đây? À cũng nè, đen thui nè. Wow, chân gà tàu xì. Đây là chân gà tàu xì, cái món này của Trung Quốc nè. Thường thì người ta sẽ làm cái chân gà này nó ruột ra, ăn cũng ngon lắm. Wow. Do là Thơ đi 2 người á cả nhà, cameraman của Thơ thì đang cầm máy rồi cho nên là đâu có tự lấy được. Cho nên là bình thường á Thơ lấy đồ ăn thì Thơ lấy luôn cho cả 2 người. Nhầm khi Thơ đăng lên á, có nhiều cô chú anh chị nói là sao mà ăn nhiều vậy. Với lại là còn nói Thơ là sao lấy cái đợt đó Thơ đi Madrid á, Thơ lấy tôm chắc cũng cỡ tầm 7-8 con tôm gì đó trên một dĩa vậy nè. Xong rồi nói Thơ là sao lấy nhiều tôm quá vậy không chừa cho người ở đằng sau. Thì thật ra nếu mà cả nhà để ý kỹ á, thì đi Madrid á, người ta có cái chỗ lấy tôm ở đây và đầu bếp người ta đứng ngay trước mặt mình luôn. Và người ta sẽ fill tôm liên tục. Và ở đó người ta không bao giờ để cái tình trạng là bị thiếu tôm hay là bị hết tôm hết á. Cho nên cả nhà cứ việc yên tâm về vấn đề đó, chứ nó không có như chỗ này. Ví dụ ở đây thì không có đầu bếp ở đây nè, người ta cứ để bao nhiêu đây thôi ha. Rồi xong rồi ai muốn lấy rồi xong một lát sau người ta mới fill đồ ăn lên, đi từ bếp người ta qua. Còn á, đi Madrid á, là đầu bếp đứng trực tiếp luôn, hết là fill rồi người đó người ta nấu ngay đó luôn cả nhà. Cho nên là cái vấn đề tôm đó mình không cần phải lo là người ở phía sau hết đâu. Người ta sẽ không bao giờ để cái tình trạng đó xảy ra. Về đi Madrid của Vân Long và Poseidon thì nó rất là uy tín về vấn đề đó. Với lại là Thơ lấy tầm 7-8 con tôm á, thì thật ra Thơ chỉ ăn được khoảng 3 con thôi. Rồi cameraman Thơ ăn 3-4 con nữa, 2 người. Mà không hiểu sao đúng về vấn đề đó lại gay gắt. Wow, bên đây là bào ngư, súp bào ngư. Mắc cười thì chứ con bào ngư nhìn bự quá vậy. Bào ngư nó bự hơn cái củ cải luôn. Rồi gì nữa đây? Hàu nha. Khu mấy bên đây là nướng nha. Đây là tôm càng nướng. Wow, có món tôm càng sốt nè. Để Thơ lấy thử nha. Tôm càng sốt phô mai. Hấp dẫn quá, hấp dẫn quá. Bò. Ở bên đây thì có nhiều đa dạng những cái món ăn khác, không phải là hải sản. Có bò nè, Thơ thử miếng bò nha. Nè, nguyên một cái cọng sườn này luôn. Không biết ăn nổi không? Sợ lấy ăn không nổi. Vịt. Rồi ở đây là ba chỉ. Thử lấy một cái ba chỉ này đi. Nhỏ nhỏ thôi. Đó. Ok. Bên đây là sashimi nè. Khoái ăn cái cá trích này nè, nó giòn giòn giòn. Với thử 2 miếng cá hồi nha. Ok, tiếp đi. Khu bên đây là hấp, hải sản hấp. Wow, nhiều hải sản thiệt. Ốc hương hấp nè, ốc bu hấp. Rồi cái này giống con nghêu quá ha. Rồi sọ huyết. Hàu này được nè. Hàu này hấp ăn được nhiều nè, chứ nướng phô mai, nướng mỡ hành thì nó nhanh ngán lắm. Cái này Thôi cũng rất là thích nè cả nhà, tôm tích. Rồi tôm càng hấp rất là nhiều. Đó cô chú anh chị thấy không, đầu bếp ở ngay đó. Rồi ở đây là người ta chế biến luôn nè, nồi chảo nè. Xong là hết đây là người ta sẽ fill ra trực tiếp luôn. Lúc nào nó cũng nhiều, cũng đầy hết á. Cho nên mình cứ yên tâm, mình ăn buffet mà mình cứ ăn thoải mái thôi. Đặc biệt ở đây hôm nay có ghẹ Thôi rất là thích ghẹ. Thôi thích ghẹ hơn là thích cua. Ghẹ thì nó sẽ, cái vỏ nó mềm á, mình dễ lấy thịt, nhiều thịt nữa. Cua 400 mấy mà cua ghẹ thoải mái là thấy đã rồi.
Rồi mực. Bốn con. Ốc hương. Ok. Đó. Đó, quá đã quá đã. Em thích mì tươi không ta? Để lát nữa lát nữa ăn thử cà tươi không? Tiếp là Thơ sẽ lấy ghẹ nha. Và tôm. Tôm này thì mình quá mê rồi, tôm càng. Còn nữa đi. Đó. Đó đó. Rồi về. Mời cả nhà ăn tối nha. Mời cả nhà. Cái dim sum này ngon. Ngon quá à. Rất là chất lượng luôn á. Cái vỏ nó dẻo dẻo dẻo, mà cái ruột của nó là thịt á, thơm ngon. Còn cái này gì đen đen nè. Lần đầu tiên Thôi ăn cái dim sum mà đen đen vậy luôn nha. Mời cả nhà nha. Thơm ghê luôn á. Wow. Wow, tôi phải công nhận một điều là dim sum ở đây ngon nha. Wow, hay là mình ăn cái này đầu tiên trong lúc mình đang đói nên mình thấy ngon ta. Ngon thiệt á. Cái vỏ bánh nó dẻo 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 á, sắc sắc luôn á. Chân gà tàu xì. Món này thì Thơ thấy nó cũng bình thường, không quá đặc sắc. Nó hơi nhạt nhạt, nó có mùi thơm thôi chứ nó không có vị gì nhiều. Tới dĩa tiếp theo nha. Bào ngư nè cả nhà, bào ngư em bé. Mời cả nhà nha. Da ngọt, tươi á. Wow. Rất chắc, ngọt ngắt ngay luôn, ngon quá. Bò này người ta làm món gì ta? Hơi dài, hơi dài. Bò ba chỉ. Mời cả nhà nha. Hình như là ba chỉ này người ta xông khói hay sao á, nó có cái hậu mặn mặn, ăn hơi lạ cái nha. Ồ, con tôm càng người ta làm món này cái thịt nó teo lại dữ hả? Ngon dữ. Béo béo ngọt ngọt, ngọt nhẹ,
Ngon quá. Món tôm càng này quá ngon luôn. Sốt phô mai hả ta? Cái sốt phô mai ngon ghê luôn. Wow. Ngon. Quá đã luôn cả nhà ơi, Thơ thích món này nè. Nước đất. Cái Enrona này cả nhà có chi nhánh bên Ion Tân Phú nữa, mà Ion Tân Phú là gần chỗ Thơ luôn á, nhưng mà sao Thơ thấy là không có thấy có review ở bên Ion Tân Phú nhiều. Thơ sợ là bên đó là nó nhỏ quá, nhỏ hơn bên đây, cho nên Thơ chạy qua bên đây. Mà tính ra bên đây thì cũng nhỏ. Nếu mà biết vậy hả, Thơ đi bên Ion Tân Phú cho gần. Bên đây á, thì Thơ thấy có nhiều người review ở bên đây hơn. Wow. Quá ngon luôn. Tới khúc này là phải đeo bao tay vô. Đây, Thôi ăn thử con ghẹ coi nó tươi không nha cả nhà. Mở ra nha. Ta-da! Và rất là đầy thịt luôn cả nhà ơi. Chắc ngọt, tuyệt vời. Ghẹ mãi đỉnh luôn. Cái đùi. Tuyệt vời. Tính ra là cái vé 400 mấy, nếu mà tính thuế phí luôn thì 500 mấy đi. Mà nước mua riêng cả nhà. Thơ mua nước suối là 15.000, thì Thơ tính tổng hết luôn đi cho là tầm 550. 550 mình vô mình ăn tầm 5 con ghẹ vậy là què vốn luôn ta. Tôi thấy món ăn ở đây cũng khá là chất lượng. Nếu như mà ai ăn mặn á, mình tập trung mình ăn hải sản thôi thì chắc là có thể gỡ được vốn á cả nhà. Thật sự những cái món này á, mà nếu như mà mình đi ra những cái quán ở bên ngoài á, mình order từng món nha, thì nó cũng mắc lắm á. Mắc lắm á. Đi ăn buffet như vậy thì ổn rồi cả nhà. Và cơ bản thì tôi thấy chỗ này chuyên về hải sản. Nếu mà ai chỉ muốn tập trung ăn hải sản thôi á, thì ăn ở đây được. Tôm cua ghẹ. Thử tôm coi tươi không nha. Wow, đã. Đây con tôm. Trời ơi, xuất sắc. Đỏ ao luôn. Quá ngon. Mời cả nhà nha. Tôm càng nó béo dễ sợ. Có cái đầu của nó rất là béo. Tôi thấy ở trên quảng cáo người ta chụp hình á, tôi thấy có tôm bủ ni với lại tôm hùm, nhưng mà hôm nay thì không có. Có thể là lâu lâu á, người ta mới đưa ra một lần, một số lượng nhất định nào đó có hạn, thì hên lắm mình mới thấy được cái cảnh đó, còn không bình thường thì không có rồi cả nhà. Bởi vậy tôi mới nghĩ sao mà có 400 mấy 500 ngàn mà có cả tôm bủ ni với tôm hùm được. Đó là hên xui, tùy ngày thôi. Tới cái này nha. Hàu cả nhà ơi. Ta-da. Ủa, tưởng bự lắm chứ. Đây. Ráp nó lại, ráp nó lại. Hả? Chết thôi rồi. Con hàu này nó thủm thủm. Chết thôi rồi. Đuối quá. Ta nuốt rồi. Đuối quá.
quyết định nè. Thôi, giờ mở ra phải hửi cho kỹ rồi mới ăn. Ủa sao không nghe cái mùi thơm hấp dẫn gì hết vậy ta? Nghe cái mùi nó kỳ quá. Vì tâm lý luôn. Để tôi mở ra mấy con này có tươi không? Wow. Xui ghê, tự nhiên ăn con đầu tiên bị thúi. Mất hứng luôn. Ăn qua tôm tích đi. Con tôm tích này nó cũng khá là bự á cô chú anh chị, bằng 2 ngón tay của Thơ. Đây. Không biết tươi không nữa. Thơm thơm, mời cả nhà nha. Tươi á. Hình như là cái con tôm hùm Barbie này ở Việt Nam mình cấm nuôi nè cả nhà. Tại vì nó đào hang á, nó đào hư ruộng, hư đất hết luôn, phá hoại môi trường, cho nên là nó không có tốt lành gì á. Tại vì ở Việt Nam mình không có, cho nên cảm thấy nó quý. Chứ Thơ thấy coi ở trên mạng á, thì ở Trung Quốc người ta rất là nhiều con này, người ta ăn nó rất là nhiều. Ở Việt Nam mình con này như mắc hơn cả tôm càng xanh luôn á cả nhà. Mà thịt của nó thì đâu ngon bằng tôm càng xanh. Cái đầu nó cơ bản là không có gì luôn. Tôm càng xanh thì cái đầu nó rất là béo, nhiều gạch. Cái thịt của nó chắc bằng con tép á. Mời cả nhà nha. Dai dai hơn tôm càng xanh nha. Ok, mình tiếp tục đi khám phá nha. Để coi cái phía sau đó còn món gì nữa. Chà, ở đây có bún riêu cua đồng đó. Có, hình như trong này có cục huyết mà. Dạ con không biết nữa, con không xem thử. Múc được không? Dạ được. Huyết đó cô. Dạ. Đây là bún riêu cua đồng ở cả nhà, đây có sẵn cái tô nè. Một cái tô, một phần này cũng nhỏ nhỏ thôi, cỡ một chén á. Mà tôi nghĩ là ăn cái đó là no nhanh lắm. Trời, bánh khọt, khỏi cuốn, ăn này no nè. Còn cái bánh xèo nữa thôi muốn xỉu. Nè như là tôm sốt Thái nè. Ở dưới đây cái khu này là gỏi. Rồi cái này môn chắc là người ta chiên giòn lên. Salad gỏi. Nguyên khu này gỏi nè. Ốc hương sốt trứng muối nè. Món này là món quê hương của Thơ. Thấy chưa, nhà hàng người ta đều có món này. Ốc len xào dừa cả nhà ơi. Trời ơi, quê của Thơ hen. Siêu nhiều ốc len. Mà Thơ ăn ốc len xào dừa một lần đó là mấy ký đó. Tại vì mình tự đi bắt mình tự ăn đó. Và cái món này nó siêu nổi tiếng luôn. Mấy cái quán hải sản trên Sài Gòn đó, cơ bản là Thơ thấy chỗ nào cũng có. Nhưng mà Thơ sẽ không ăn, để về quê Thơ ăn. Tôm hùm đất sốt cà ri. Này là sò huyết sốt me quá. Cơ bản đây là những cái con hải sản hồi nãy giờ mà mình thấy, cua, sò, nghêu, mà người ta sẽ sốt nó lên. Wow. Tôm này như tôm rang muối. Ủa hết rồi hả? Hết rồi. Hết rồi cả nhà. Qua tới khu này là mấy cái khu người ta làm cái bể cá. Hết rồi. Hết rồi. Ủa vậy giờ ăn gì nữa giờ? Mình tiếp tục ăn cái này đi, cái này ngon lắm. Cá trích ép trứng. Màu xanh, màu vàng, rong biển. Sốt mè rang. Chan lên. Quá ngon. Và xét về các món á, thì ở đây có cả lẩu nè. Này bò Mỹ đồ này kia mình có thể nấu lẩu được. Nhưng mà Thơ nghĩ nha,
thì ở đây chắc tầm 100 món đổ lại à, không có nhiều món đâu. Giá này thì hợp lý rồi, và mình không thể nào so sánh được với Cửu Vân Long hay là Poseidon hay là Demaris được, tại vì ba cái buffet kia là cái tầm giá của nó ở trên rồi, nó khác cả nhà, và cái quy mô của nó khác hoàn toàn luôn. Còn cái này thì nó sẽ có thể so sánh được với những cái buffet chung tầm giá thôi, chứ không thể so sánh được với ba cái kia nha cả nhà. Nói chung thì đi ăn cũng thú vị, cũng no, cũng ngon, nhưng mà nó không có quá đa dạng. Hết tôm sốt phô mai rồi, thôi đang chờ người ta chế biến. Sốt phô mai ở đây ngon quá à. Cái sò đẹp sốt phô mai này cũng chung một cái sốt với lại tôm càng sốt phô mai á. Ngon ngon, ngon lắm, ngon lắm. Cái đó là hàu á cả nhà, hàu sốt phô mai. Bây giờ mình qua tới quầy tráng miệng nha. Ở bên đây thì tôi thấy có chè, bánh. Thử cái bánh này nha. Ơi khó lấy quá vậy. Cái này dạng cái ly á cả nhà, mình lấy bằng tay. Bánh. Wow, có cái quầy đồ chiên ở bên kia mà giờ Thơm mới thấy luôn á. Đây nè. Giờ no quá rồi. À, cái này giống cái nem chiên miền Bắc nè. Trời ơi, hồi nãy mà thấy ăn cái này rồi, thôi rất là thích cái món này của miền Bắc luôn. Nem rán, ngon lắm luôn. Trong đây có panna cotta. Có... đây là gì ta? Tàu hũ hả? Panna cotta. Ok. Wow, có cả kem nữa. Quá trời kem luôn. Có kem merino sô-cô-la không? Bánh quê. Trời, khu này no rồi mới thấy. Có tay luôn. Miếng này dễ ngấy đi. Cái gì đây? Wow, món gì vậy ta? Dịch có vẻ ngán. Ngậy tuyệt đối luôn. Rất là béo. Nhão. Nó giống như là cái gì ta? Giống như là cái bánh bông lan á, mà nó bị nhão ra. Panna cotta ở đây không biết ngon không ha? Panna cotta thì thôi không có thích ăn cái lớp ở trên. Lớp ở trên nó rất là ngọt. Bỏ bớt. Rồi. Wow, nó đặc quánh luôn, cứng ngắc à. Mời cả nhà nha. Y như rau câu vậy á. Đặc quánh nè, chứ không phải là nó mềm mại nha. Nó đặc, nó cứng luôn. Nè, nó cứng luôn nè. Đối với Thư thì nó hơi lạ nha. Y chang rau câu vậy á. Cũng bình thường à, không ngon lắm.
Này là đậu hũ hả? Trời đất ơi, đậu hũ cũng cứng ngắc ha. Giống rau câu á. Cái này giống như là sữa đậu nành á, xong người ta cho cái bột rau câu vô nó thành đậu hũ. Cái chất nó y chang như chất rau câu luôn. Bình thường á, cái đậu hũ Singapore này nè là nó sẽ mềm tan ra. Mình đưa cái muỗng vô một cái là nó sẽ kiểu là đứt ra liền. Còn cái này nè cả nhà, nó đặc nè. Thử cái bánh cuối cùng nha. Bánh này mong là sẽ lấy lại uy tín. Thôi ăn cái này đi. Ăn này dễ ngấy cả nhà ơi. Ăn đồ ngọt xong rồi ăn quán này nó chua rồi. Xong. Ok, tổng bill là 1.108.080 đồng. Vậy thành ra là đúng như thôi dự đoán là cỡ 550 một vé cả nhà. Tại vì ở đây á là mình phải mua nước riêng. Mình uống nước suối là 15.000, 2 nước suối là 30. Thì thành ra là 550.000 một người. Phía dưới vui quá vậy. Nông sản, hội chợ nông sản. Giờ mới để ý luôn cả nhà ơi. Mình đi xuống dưới chơi chút đi. Trời ơi, đi xuống dưới chơi vui cái vậy trời. Nè, bánh quê nè, bánh đậu xanh. Y chang như mấy cái lễ hội mà Thơ hay đi ở dưới quê. Thơ sẽ quay sơ qua cho cả nhà xem nha. Đó, bánh quê. Hoành tráng quá. Đây nè, Thơ thấy cái cổng hình như nó nằm ở mấy bên đây nè. Qua từ cái cổng này, wow, nguyên cái bùn thốt nốt luôn. Cái này thì Thơ ít khi được thấy lắm, tại vì quê Thơ là xứ dừa, không có cây thốt nốt này. Trời ơi, vui quá. Đúng là chợ quê rồi. Dừa nè, nhộn nhịp. Khu này là bán mứt. Mứt này người ta bao bọc lại rất là vệ sinh luôn. Heo cái đất ở chỗ cà chua heo. Quá trời mứt luôn cả nhà. Mứt rồi kẹo dẻo. Ôi kẹo dẻo nè. Thiên đường luôn. Đây nè, thôi sẽ lại cái cổng này người ta bu đông. Trời ơi, y chang cổng cưới miền Tây. Y chang cổng cưới miền Tây luôn. Wow, hoành tráng dữ vậy. Lễ hội trái cây. Lễ hội trái cây Rồng Phụng nè. Cái cổng này cũng mắc tiền lắm luôn á.
Đã ha, thêm cô dâu chú rể đứng giữa nữa là y chang đám cưới miền Tây luôn. Ở dưới người ta đi co trái cây á cả nhà, để thôi coi trái thật hay trái giả đây. Trời ơi, trái thiệt không à. Nè, thanh long rồi bưởi rồi ớt chuông nè. Trái thiệt không luôn á. Đó. Hoành tráng dữ. Số lượng có hạn hết. Để thôi coi cái con rồng này. À, con rồng này thì là giả. Bình thường á, nếu mà là thật á nha, là cái này là trái ớt, còn cái này là trái cao nè. Cái này giả rồi. Đã ha. Bên đây cũng trái cây nhóc luôn. Rồi, để mình vô trong mình tham quan thêm vòng nữa ha. Ôi ôi, đông vui. Hồ lô. Trái cây. Trái cây quá trời luôn. Sầu riêng nè. Sầu riêng ri 6 70.000 một ký. Sầu riêng ri 6 250.000 một ký. Sao nhiều giá quá vậy? Cũng là sầu riêng Musan Kinh 170.000 ký. Khu này bán sầu riêng nè, thơm ngất ngây luôn. Bơ 100.000 3 ký, thành ra chỉ có 33.000 ký thôi. Bơ mùa này bây giờ là rẻ rồi cả nhà. Đợt trước thôi đi Đà Lạt á, mà lúc đó chưa có vô mùa bơ nha. Mua tại Đà Lạt luôn, 70.000 một ký. Bơ này nè, 70.000 ký, mua tại Đà Lạt. Bây giờ thì vô mùa rồi nó rẻ hơn nhiều. Quá trời trái cây luôn. Ok, cơ bản là vậy, vui. Rồi mình đi về. Ok, và bây giờ thì mình sẽ tổng kết lại một xíu ha cả nhà. Ở trên web thì người ta để là giá là 400 mấy, nhưng mà thật ra thì giá đó vẫn chưa có VAT. Thì khi mà tính thuế vô này nọ hết rồi thì nó sẽ trên 500. Và ở đây thì sẽ không có miễn phí nước, cho nên là mình sẽ phải mua nước. Thì thành ra là cái giá trung bình mà mình phải tốn là, nếu mà thôi uống nước suối nha, là 550 rồi đó. Còn nếu như mà mình uống nước trái cây hoặc là nước ngọt đồ này kia thì nó sẽ tầm 570 trở lên. Thì với cái giá này Thơ thấy là nó cũng không có rẻ. Cái quán này ăn cũng được, hải sản thì cũng nhiều, cơ bản thì cũng tươi. Nhưng mà với cái mức giá này thì nó cũng bình thường, chứ không phải là thuộc dạng là giá rẻ mà hải sản nhiều. Nói chung thì tiền nào của nấy á, cô chú anh chị. Còn cái phần mà tôm mũ ni với lại tôm hùm á, mà người ta chụp mà người ta hay chạy quảng cáo á, thì cái đó là khi có khi không, mà thấy khi không nhiều hơn khi có. Và chắc là mình cũng phải hên dữ lắm luôn mới đi đúng được cái đợt là có tôm mũ ni với lại tôm hùm. Hoặc là người ta sẽ có một cái ngày nào đó người ta thông báo trước là cái ngày đó là có tôm mũ ni chẳng hạn, ở chi nhánh đó. Thì cái ngày đó mà lỡ nhưng mà mình không rảnh, mình cũng không có dịp để đi ăn á, thì cũng không bao giờ có thể gặp được cái ngày hoặc là cái dịp có những cái món đó. Nói chung là thấy nó cũng hơi xa vời. Thì thành ra là chung quy lại thì nó quy tụ lại những cái loại hải sản cơ bản như là cua, ghẹ, tôm tích và tôm càng xanh. Còn về bào ngư á, thì sao Thơ cũng nhìn ở trên quảng cáo á, Thơ thấy người ta cứ phiêu bào ngư ra, mà bào ngư con á, nhìn cũng nhiều lắm kìa. Nhưng mà ngày hôm nay Thơ tới á, thì con bào ngư nó bằng cái đầu ngón tay cái của mình vậy nè cả nhà, nãy cũng thấy rồi đó. Mà lại cho vô một cái chén súp rất là lớn. Thì mình muốn ăn một cái con bào ngư nhỏ xíu đó thì mình phải lấy một cái chén súp bự như vậy. Cho nên là mình rất là ngại lấy.
Nãy Thơ lấy đúng một chén súp đó. Thơ lấy đúng một chén súp luôn, ăn được con bào ngư nhỏ xíu đó cả nhà. Thì cũng hơi ngại lấy. Nếu như mà theo đánh giá của Thơ thì Thơ thấy quán này nó cũng bình thường rồi. Để mà chấm điểm thì Thơ nghĩ là Thơ chấm tầm 6,5 điểm. Cái này là quan điểm cá nhân của Thơ thôi nha cô chú anh chị. Tại vì mỗi người sẽ có mỗi cái trải nghiệm khác nhau. Và Thơ nghĩ là mỗi ngày á, thì nó cũng sẽ có những cái thay đổi nhỏ khác nhau. Và tùy gu của mỗi người thôi. Thì từng người sẽ có những cái trải nghiệm riêng và sẽ có những cái đánh giá riêng, cái nhận xét riêng. Và ai thích cái gì hơn thì cái đó cũng là tùy vào cái quan điểm của mỗi người thôi. Rồi, chắc là bây giờ Thơ xin phép được dừng video lại tại đây. Và nếu như mà cô chú anh chị có biết chỗ nào hay ho ở Sài Gòn hay là ở gần Sài Gòn nè, thì cả nhà bình luận ở phía dưới nha. Và cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều vì đã xem hết clip này. Và Thơ chúc cho cả nhà thật là nhiều sức khỏe. Bây giờ thì Thơ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.